Hả? quay. Tao đang quay mày. Tao đang quay mày luôn. Phép. Đã bụng ma.
empty hearts and neon lights. The pain with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, wanna run away and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Có vẻ cay. Màn ôm luôn. Đã quá mọi người ơi. Đây. Khung cảnh xung quanh bạn tươi. Miền quê sông nước. Quá đã luôn. Lâu lâu về chơi bạn tiếp đón gà cá đầy đủ. Đây cá lóc. Cá lóc quá trời. Đây cá lóc và đây là con cá lóc bắt lên nướng luôn. Để nguyên nhà nướng luôn ăn cho nó ngọt nha. Bạn có tin là tí nữa tôi nướng con cá lóc mà cái da cá lóc nó chưa cháy bằng cá lóc nó chín không? Thì để tí mình xem. Đây gà vàng ươm luôn. Tôi nướng cá lóc mà cái da nó không cháy nha, cái da nó nguyên tươi vậy luôn, y chang vậy luôn. Nó chỉ khô rồi. Ok. Mà nó ở trong nó lại chín. Đang nướng gà cá lóc nó ngửi được mùi thơm mà nó bay lên tới đây luôn. Nó bay lên đây rồi bắt nó nướng luôn. Ghê không? Tao chở con cá lóc rồi kìa. Thấy nó kẹp đi. Kẹp ở ngoài luôn, tự nó dơ. Tí nướng con cá nó chỉ khô nha, nó không cháy nha, nó vẫn chín ở trong. Rồi, muốn chín rồi, bây giờ bạn khui đi. Hồi nãy mới nói nướng không chín đâu. À, chín rồi nè, cái da không chảy nè. Ok. Rồi, trong chín rồi thấy không? Chưa? Còn nước luôn nha. Hợp lý chưa? Chín chưa? Rồi, rồi. Giờ trời, đâu chấm ăn thử rồi. Chấm ăn thử người ta mới tin chứ.